về tỳ vị mạnh và yếu. Nếu nguyên khí của vị mà thịnh vượng thì dù có ăn nhiều cũng không bị tổn thương tới vị khí, thường không cảm thấy đói. Nếu tỳ và vị cùng mạnh, tất ăn khỏe mà béo tốt. Tỳ và vị cùng hư thì người bệnh tất ăn yếu mà gầy còm, hoặc ăn ít mà trông vẫn béo mập, hoặc tuy nhìn bề ngoài thì có vẻ béo tốt mập mạp, nhưng tay chân thân thể lại ì ạch nặng nề, hoặc do tỳ thực nhưng tà khí quá mạnh, cho nên dù ăn khỏe mà người vẫn gầy gò. Nội kinh gọi đó là bệnh thực diệt. Vương Thúc Hòa nói đa thực diệt cơ hư, có nghĩa rằng nếu ăn nhiều quá cũng khiến cho cơ nhục tiêu mòn giảm sút, thì đó chính là nói tới loại bệnh này. Nếu ăn uống không có điều độ sẽ khiến cho vị bị bệnh. Một khi vị bị bệnh thì chân tay sẽ rời rã và thở hổn hển như người sắp hết hơi. Tinh thần sút kém mà sinh ra đại nhiệt, có lúc phát sinh ra chừng hỏa bốc lên mặt nóng bừng bừng. Hoàng đế châm kinh giảng, trên mặt người bệnh cảm thấy nóng là do bệnh ở kinh túc dương minh. Vị đã bị bệnh thì tỳ không còn nơi để bẩm thụ chất dinh dưỡng nữa. Tỳ là tử âm, tỳ không tự chủ được mà phải nhờ vào vị nuôi dưỡng. Vì thế một khi vị đã bị bệnh thì tỳ cũng sẽ bị bệnh theo. Nếu lao động nặng nhọc quá độ thì tỳ sẽ bị bệnh. Tỳ bị bệnh thì người bệnh sẽ cảm thấy mệt mỏi, uể oải, chỉ muốn nằm, chân tay rời rã, đại tiện tiết tả. Tỳ mà bị bệnh thì một mình vị không thể đảm đang được công việc thi hành phân bổ tân dịch trong thân người. Vì thế mà vị lại cũng bị bệnh theo. Đại khái là một khi tỳ vị đã bị hư yếu thì dương khí không thể sinh trưởng được. Như thế thì cái thời lệnh sinh sôi và phát triển của mùa xuân và mùa hạ sẽ không được thi hành, khiến cho khí của ngũ tạng không sinh được. Tỳ bị bệnh thì sẽ tràn xuống dưới mà chế áp thận, thổ sẽ khắc thủy, tất xương cốt sẽ không còn sức. Vì thế mà sinh ra bệnh cốt thực, khiến cho người ta xương tủy trống rỗng mà yếu đuối, hai chân không thể đi được bởi âm khí quá nặng nề. Đó chính là bệnh âm thịnh dương hư vậy. Đại thể phương pháp để chữa những chứng bệnh như thế là hàn chi tắc dụ, hạ chi tắc tử. Có nghĩa là nếu biết dùng những loại thuốc bổ để bổ trợ cho dương khí thì sẽ khỏi. Nếu mà dùng thuốc công hạ để thảo ra theo đường đại tiện thì người bệnh sẽ chết. Nếu như dùng những vị thuốc cay thơm để bồi bổ cho vị thì nên dùng những vị thuốc có tính thăng và phù, là những vị thuốc có tính bốc lên trên và đi ra bên ngoài để cổ vũ cho dương khí, khiến cho dương khí được sinh trưởng thịnh vượng. Sở dĩ trong câu trên đã nói hãn chi tắc dụ thì có nghĩa không phải là cho người bệnh uống thuốc để làm cho ra mồ hôi, mà là có ý nói nên dùng những vị thuốc để bổ trợ cho dương khí. Vị bị bệnh thì mạch sẽ hoãn, tỳ bị bệnh thì mạch sẽ trì. Vả lại người bệnh sẽ thấy sôi bụng, lấy tay ẩn xuống sẽ thấy cơ bụng căng chắc mà dường như hơi đau. Nếu hỏa thừa cơ lấn át thổ thì mạch sẽ hồng hoãn, kèm theo thấy nóng trong thân người và người bệnh không đi đại tiện được. Hiện tượng này là do dương khí suy yếu, không có khả năng sinh sôi phát triển. Không nên dùng những phương pháp dùng thuốc theo từng tạng phủ, mà nên theo đường lối thăng giảng phù trầm bổ tả pháp trong tạng khí pháp thời luận mà chữa. Nếu như thấy người bệnh mạch hoãn, mệt nhọc uể oải, chỉ muốn nằm chân tay rã rời bủn rủn hoặc đại tiện tiết tả thì đó là
do thấp thẳng, dùng bình vị tản mà chữa. Nếu mạch huyền, người bệnh khì kẽm mà ra mồ hôi, chân tay nóng hoặc đại tiện tiết tả, hoặc da lông khô ráp, tóc rụng tiêu điều, thì nên dùng bài Hoàng Kỳ Kiến Trung Thang mà chữa. Nếu thấy người bệnh mạch hư mà chân huyết cũng suy nhược, thì dùng bài Tử Vật Thang, rồi lựa chọn thêm một vài vị tùy theo bệnh chứng mà cho vào với nguyên phương. Hoặc chân khí hư yếu mà thở hổn hển như kẻ hụt hơi, mạch nhu nhược, thì dùng bài Tứ Quân Tử Thang cho uống. Hoặc người bệnh thấy khát hoặc khó đi tiểu, nước tiểu hoặc đỏ hoặc vàng, lúc đi nhiều lúc đi ít, thì nên cho người bệnh uống bài Ngũ Linh Tán, nhưng bỏ vị quế đi, rồi lựa chọn một vài vị thuốc cho hợp với chứng bệnh để thêm vào với nguyên phương. Trong cả 5 bài thuốc trên đều căn cứ vào những triệu chứng chính của người bệnh mà xử phương, nhưng còn tùy theo những kiêm chứng khác mà gia giảm. Ví như cùng là chứng biểu hư tự ra mồ hôi, nếu là mùa xuân mùa hạ tiết trời ấm áp thì nên gia vị Hoàng Kỳ, nhưng nếu là mùa thu mùa đông lạnh lẽo thì nên gia quế. Nếu thấy trong bụng đau như thắt hoặc thấy mạch huyền thì gia Phòng Phong. Khẩn cấp lắm thì thêm cam thảo. Trong bụng đau đớn khó chịu hoặc cảm thấy khó thở như kẻ hụt hơi thì cũng ra các vị thuốc như trên. Nhưng nếu thấy bụng người bệnh trướng lên mà không sôi bụng thì chớ có cho thêm những vị thuốc như đã kể trên. Tuy không sôi bụng nhưng khi trong tỳ vị bất hòa thì chớ có bỏ những vị đã kể trên, mà còn nên cho thêm vị hậu phát để phá trệ khí. Nhưng những vị cho thêm vào cũng không được dùng nhiều, vì như vị cam thảo chẳng hạn, trong 5 phần thì chỉ nên ra 1. Nếu người bệnh cảm thấy trong bụng bứt rứt phiền muộn thì chứng này không phải là chứng bụng trướng mà do khí tán, có thể ra bạch thược để thu liễm lại. Nếu như người bệnh hổn hển khó thở do khí bất túc thì ra nhân sâm, bạch thược dược. Chữa bệnh trung tiêu mà dùng vị bạch thược dược thì sẽ thăng đề được khí của tỳ, khiến cho tà khí của can và đờm không giảm xâm phạm. Nếu người bệnh thấy trong bụng đau đớn, buồn phiền vật vã không yên thì không những không nên ra nhân sâm và bạch thược dược nữa, mà kể cả các vị thuốc có vị toan chua và sáp chát cũng không thể dùng được. Chữa bệnh đau bụng mà ra cam thảo và bạch thược dược là khiến cho đất đai được màu mỡ. Vị ngọt của cam thảo thuộc kỷ, hình tượng cong và thẳng của vị thược dược là hình của vị chua, mà vị chua thì hợp với cung giáp, khiến cho giáp và kỷ cùng hóa sinh. Đó là phương pháp tuyệt diệu của Trương Trọng Cảnh. Nếu đau bụng mà kiêm phát sốt thì ra hoàng cầm. Nếu người bệnh có biểu hiện sợ lạnh hoặc trong bụng cảm thấy lạnh thì ra quế. Nếu mệt mỏi bải hoài, chỉ muốn nằm thì là có thấp, khiến cho vị hư không muốn ăn uống. Người bệnh cảm thấy nặng nề mệt mỏi hoặc bị tiêu chảy thì ra thương truật. Nếu người bệnh tự ra mồ hôi thì ra bạch truật. Tiểu tiện không được thông lợi hoặc người bệnh cảm thấy khát nước thì ra bạch phục linh. Khi hư nhược thì ra bạch phục linh và nhân sâm. Khi thịnh thì ra xích phục linh và xúc sa nhân. Khi trì trệ không có khả năng chuyển vận, lại kèm với triệu chứng nóng nhiệt hoặc trong lòng cảm thấy phiền loạn không yên thì ra vị hoàng liên. Nếu người bệnh tiểu tiện ít thì ra trư linh và trạch tả. Nhưng nếu người bệnh ra nhiều mồ hôi khiến cho tân dịch suy kiệt thì chớ có ra thêm 2 vị trư linh và trạch tả nữa. Người bệnh không khát mà tiểu tiện bế tắc
thì gia sao hoàng bả và tri mẫu. Người bệnh tiểu tiện khó khăn thì gia sao hoạt thạch. Tiểu tiện lâm ly khó đi thì gia trạch tả. Bài ngũ linh tản này thường dùng để chữa chừng khát mà tiểu tiện không thông. Nếu người bệnh không có triệu chứng sợ lạnh thì không được dùng quể. Nếu bệnh nhân không khát mà tiểu tiện tự thông lợi, tâm hần hoảng hốt, nhìn thấy những ảo ảnh trong cơn mê sảng là do có huyết, thì dùng sao hoàng bả và tri mẫu để trừ tảo nhiệt trong tạng thận. Tiểu tiện không được thông lợi, lâm ly mót rặn khó đi thì ra trạch tả và hoạt thạch sao. Nếu chỉ chữa riêng một chứng tiểu tiện không được thông lợi, chỉ cần dùng một bài lục nhất tản rồi ra mộc thông cũng được. Nếu tạng tâm nhiệt thì nên dùng bài đạo xích tản của Tiền Trọng Dương mà chữa. Trong bụng trưởng mãn thì ra hậu phát, khi không thuận thì ra quất bì, khi trệ thì ra thanh bì 1 phần, quất bì 3 phần. Khi đoàn khó thở mà tiểu tiện thông lợi thì nên dùng bài Tử Quân Tử Thang, nhưng bỏ vị bạch phục linh đi mà ra hoàng kỳ để bồi bổ. Nếu trong bụng không thấy chuyển động thì ra nửa phần cam thảo. Trong bụng thấy đau như dùi đâm, hoặc khắp mình đau như dao cắt, hoặc có triệu chứng lý cấp hậu trọng của bệnh kết lỵ. Trong bụng cảm thấy không được khoan khoái là đúng căn bệnh, cần dùng tới bài này. Hoặc do hư chứng khiến người bệnh vào nhà xỉ nhưng ngồi mãi mà không đi đại tiện được thì đều do huyết hư. Vì huyết hư thì sinh chứng lý cấp hậu trọng, hoặc do khí huyết hư nhược mà thấy đau con ngươi trong mắt thì đều ra đương quy thân. Đau đầu thì ra xuyên khung, nếu đau đã lâu ngày thì ra tế tân, vì đó là chứng đau đầu do kinh thiểu âm. Nếu thấy người bệnh rụng tóc và đau vùng bụng dưới rốn thì ra vị thục địa hoàng. Trước kia mỗi khi cần điều lý tỳ vị, tôi thường dùng 5 bài thuốc trên rồi tùy nghi ra giảm mà chữa trị. Vì như trong ngũ tạng mà xuất hiện một vài triệu chứng như trên thì tôi cứ đổi chừng cầu dược, không có bệnh nào là không công hiệu. Nhưng người bệnh không khôi phục được hoàn toàn, sau đó có những người bệnh trở lại thì cũng là do ba mạch đốc nhâm xung gây nên bệnh. Như thế cũng đều tại vị khí hư nhược mà gây nên cả. Phương pháp tuy căn cứ vào triệu chứng để ra giảm, nhưng chấp phương mà trị bệnh, chứ không dựa vào pháp độ của sách Tổ Vận, là để kiểm nghiệm những lời bàn luận trong Tổ Vận, Nạn Kinh và Hoàng Đế Châm Kinh, cho rằng nguồn gốc của tỳ vị bất túc là do dương khí bất túc, âm khí hữu dư, nhưng đúng ra thì do lục khí bất túc, và nên theo đường lối trong thăng giảng phù trầm pháp, rồi tùy chứng dùng thuốc ra giảm mà chữa. Những chứng bệnh do tỳ vị bất túc gây ra không cố định giống nhau, cho nên chữa bệnh cho bổn tạng là can tâm phế thận thì có thể là hữu dư, hoặc có thể là bất túc, có thể bổ hoặc có thể tả. Duy có tỳ vị thì điều cần thiết nhất là cần phải dùng thuốc để bồi bổ. Nội kinh nói: chỉ nhi bất chỉ, thị vi bất cập. Câu này có nghĩa nên tới mà không tới thì gọi là bất cập. Nếu diễn giải ra trong trường hợp này, nếu cái sở thẳng mà đã lộng hành thì phần sở sinh sẽ bị thụ bệnh. Cái đáng lẽ ra bị khắc chế sẽ nhân dịp đó mà thừa cơ lấn át cái vẫn thường khắc chế mình. Chỉ nhi bất chỉ, trong nội kinh có ý nói tà từ phía sau tới là hư tà,
Tâm và tiểu trường thưa chế áp đảo chế ngự tỳ vị. Nếu mạch của tỳ vị thầy phù đại mà huyền thì sẽ thấy người bệnh phiền táo nóng này vật vã bứt rứt như kẻ mê loạn, hoặc chân tay nóng, hoặc miệng lưỡi và yết hầu đều khô tảo. Tâm chủ hỏa, tiểu trường chủ nhiệt, hỏa và nhiệt cùng hùa tới để áp chế thổ, khiến cho thấp và nhiệt cùng câu kết với nhau để gây hại cho bệnh nhân. Cho nên bệnh nhân mới cảm thấy nóng nảy vật vã và mê loạn như vậy. Từ chi thuộc tỳ nay bị hỏa thừa cơ lấn át, cho nên chân tay mới nóng, ăn uống không có điều tiết, đói no nóng lạnh thất thường, lao lực cực nhọc vất vả quá độ sẽ dẫn tới tỳ vị hư nhược, bèn làm cho huyết sinh bệnh, sẽ dẫn tới tân dịch trong miệng không lưu thông được để thi hành nhiệm vụ, cho nên dẫn tới hậu quả miệng khô, họng rát. Bệnh nhân thấy trong cổ họng khô rát như vậy, bèn tự cho rằng do mình khát nước. Thầy thuốc hồ đồ liền cho người bệnh uống ngay bài Ngũ Linh Tán, rồi nói rằng cho uống bài đó để chữa chứng phiền não và khô khát của bệnh nhân. Nhưng ngược lại, bài Ngũ Linh Tán lại làm cho bệnh nhân cảm thấy khô khát và phiền não thêm, vì bài đó vốn là bài thuốc để lợi tiểu tiện thông lợi, khiến cho tân dịch vốn đã cạn kiệt rồi nay lại cạn kiệt thêm, thế là dẫn người bệnh tới ngay nguy chừng. Nội kinh nói hư tắc bổ kỳ mẫu, câu này có nghĩa con hư thì tất nhiên là phải bồi bổ cho mẹ. Nếu như vậy, một khi thấy tỳ vị hư thì phải bồi bổ ngay cho tâm và tiểu trường, thì đó mới chính là cái gốc rễ cội nguồn để bồi bổ cho tỳ vị. Nên dùng những vị ngọt và ẩm làm quân, dùng những vị đắng và lạnh làm sử, dùng vị chua làm tả để phù giúp cho thần, dùng vị đắng để hòa hoãn cho tâm, và dùng ngay vị chua để thu liễm lại. Tâm hỏa mạnh thì phế kim sẽ thụ tà, nếu như phế kim hư thì dùng vị chua để bổ. Sau nữa, dùng những vị ngọt mà ẩm và những vị ngọt mà lạnh để dẫn cho thuốc vào tỳ vị, nhằm tả bớt cái nóng nhiệt hại quả của tâm hỏa. Đó mới thật là phương pháp chữa vào tận cái căn bản cội nguồn của bệnh tật. Sở thẳng vọng hành có nghĩa nói tâm hỏa mạnh quả có thể khiến cho mẹ cũng mạnh theo. Mẹ của tâm hỏa tức là can mộc. Can mộc mạnh thì tất sẽ chế áp bớt sức mạnh của hỏa. Hỏa không còn gì phải sợ mà vọng hành bừa bãi nữa, thì tỳ vị mới được yên ổn. Có người bệnh cảm thấy thân thể nặng nề, khắp mình đau nhức không cố định, chừng đó là do thấp và nhiệt tương tranh với nhau, khiến cho phong nhiệt uất lại mà không được phát tiết ra cho thư thái. Cho nên cái thấp nhiệt vô hình đành phải dựa vào cái hữu hình để tồn tại. Hoặc có người bệnh rất hay giận dữ, khiến cho phong nhiệt hãm xuống. Hoặc có người bệnh trong mắt sinh nội trường, tỳ bao bọc giữ gìn huyết, vị chủ huyết, tâm chủ mạch, mạch lại là phủ của huyết. Có người cho rằng tâm chủ huyết, có người lại nói can chủ huyết, can khai khiếu ở mắt. Có người bệnh thì phát mê phát hoảng, có biểu hiện ảo ảnh, ảo thỉnh, giống như kẻ bị bệnh tâm thần hoang tưởng. Có những ý muốn càn rỡ khác thường, cứ đêm đến là nằm mơ thấy người chết, nói năng làm nhảm, tay chân co giật bứt rứt vật vã không yên, hoặc thường bị chuột rút. Tất cả những chừng đó đều do hỏa tà của can mộc mạnh quả gây ra. Có người bị chừng tê liệt hai chân không đi đứng được, hoặc bị những chừng tê bại đau nhức, hoặc bị choáng ngất.
co giật động kinh mà lạnh chân tay, hoặc trùng phong, hoặc sinh những loại mụn nhọt lở loét ác sang, hoặc bị liệt dương, hoặc bị tên nóng dưới lạnh, thì những hiện tượng đó đều do bệnh tà mà sinh ra cả, không bệnh nào giống với bệnh nào. Tất cả những bệnh đó đều do phong nhiệt không được thăng trưởng để phát tán, khiến cho mộc và hỏa bị ngăn cầm chế áp trong cái hữu hình. Sở sinh thụ bệnh có nghĩa nói phế bị bệnh tà của thổ. Hỏa và mộc cùng nhau xâm nhập, khiến cho những khí trong sạch nghiêm túc trong thân thể người bị tổn thương. Có người bệnh thấy trong ngực đầy trướng khó thở, như người hen suyễn, phế chủ khí. Một khi khí của ngũ tạng không đầy đủ thì sẽ khiến cho dương khí không được thông hành. Có người lại sinh bệnh ho hen khạc nhổ hoặc phát sốt là do thấp nhiệt, thừa cơ lấn sâu vào trong cơ thể người bệnh. Sở bất thẳng thừa chi có nghĩa là nói thủy nhân lúc mộc đang mải càn rỡ mà thừa cơ quay lại khinh nhờn thổ, khiến cho thủy của tạng thận xâm nhập vào tâm mà làm cho người bệnh vã mồ hôi, xâm nhập vào can làm cho người ta khóc ra nước mắt, xâm nhập vào tỳ mà thành ra nhớt dãi, xâm nhập vào phổi mà làm thành đờm. Còn các thứ khác như ho, nước mũi và hắt hơi đều do thủy xuất tiết ra theo đường mũi. Lại nói bên dưới thổ thịnh thì khắc thủy, cả ba mạch đốc xung nhâm đều thịnh. Hỏa mạnh quá nung nầu, khiến cho thủy tức là nước phải sôi bốc lên trên để lấn át tỳ và phế, cho nên nước bọt và đờm dãi mới trào ra đằng miệng. Đi xuống dưới thì làm thành bệnh ra mồ hôi ở chỗ kín, ngoại thận lạnh, hai chân bủn rủn yếu đuối, tê liệt không thể gánh vác nổi thân thể. Vì thế người bệnh không đi lại được, hoặc âm ỉ đau buốt dưới gót chân. Thủy lại giúp thêm thể lực cho mộc đi lên trên, khiến cho hai mắt khô ráp, hoặc làm thành dử mắt, hoặc chảy nước mắt lạnh, vân vân. Những chứng đó đều do phế kim hư yếu và cô độc, không nơi nương tựa, rồi bị bệnh tà thừa chế và lấn át đi, cho nên sợ quả mà thành bệnh. Tỳ vị một khi bất túc thì đều gây nên các chứng bệnh về huyết, là do dương khí bất túc và âm khí hữu dư, cho nên khiến cho cửu khiếu không thông. Tất cả mọi dương khí đều có nguồn gốc tại âm huyết. Âm huyết bị hỏa tà xâm nhập, tất âm huyết sẽ mạnh lên. Âm thịnh tất sẽ bốc lên trên mà lấn át dương, khiến cho dương khí không lưu hành được. Như vậy thì cái tính chất nhẹ nhàng của dương khí cũng sẽ không thể sinh sôi phát triển để bốc lên trên được. Dương khí thì tràn vào các khoảng không trong cơ thể. Âm khí thì giúp cho hình và chất của con người. Nếu âm khí thuận theo mà phụ giúp cho thổ, dương khí bốc lên trên trời, thì mọi phủ tạng sẽ được yên ổn với bản phận của mình mà thi hành nhiệm vụ. Nay trong bài thuốc có đủ các vị cay, ngọt và ẩm, lại còn kèm thêm các vị ngọt, đắng và lạnh, chứ không chỉ sử dụng riêng một vị thuốc nào, lại lấy lửa và rượu mà chế để làm sử, nhằm dẫn những vị đắng, ngọt mà lạnh lên tới chỗ tối cao ở bên trên, rồi vào được cả can và thận ở bên dưới. Cái gọi là đường lối của việc dùng thuốc theo thăng giảm phù trầm chính là như vậy. Ngẫu phương mà là kỳ phương, kỳ phương mà như ngẫu phương. Dương phận thì dùng kỳ phương, mà âm phận thì dùng ngẫu phương. Muốn tả được âm hỏa thì dùng các vị thuốc chữa phong. Muốn thăng phát cho dương khí thì nên bồi bổ cho can và đờm.
bởi dương khí vốn được sinh sôi từ âm phận, sau cùng dùng những vị thuốc cay, ngọt và ẩm áp để tiếp thêm sức cho các vị thuốc đi lên, khiến cho dương khí thăng đề phát tán mà chạy vào cửu khiếu. Nội kinh nói, thức ăn vào trong vị, phân tán các tinh chất của thức ăn vào can, làm cho gân cơ được mềm nhuận dẻo dai. Thức ăn vào vị, dưỡng chất vào tâm để nuôi dưỡng kinh mạch. Mạch khí lưu thông trong các đường kinh, kinh khí trở về phế. Phế là nơi tụ hội của trăm mạch, vì thế chuyển tinh đến da lông, mao mạch hòa với tinh, rồi đưa khí tới lục phủ. Và lại ăn uống vào vị thì trước hết là làm cho dương khí được thăng phù. Phù có nghĩa là dương khí được tràn trề và sung mãn ở bì mao. Thăng có nghĩa là dương khí được đầy đủ tràn trề tới tận đỉnh đầu. Như thế thì cửu khiếu sẽ được thông lợi. Còn nếu như ăn uống không có tiết độ thì sẽ hao tổn vị khí. Thức ăn sẽ không được tiêu hóa để phân tán các chất tinh túy của thực phẩm vào can, chảy vào tâm và tràn đầy vào phế. Mỗi khi ăn xong là người bệnh cảm thấy lơ mơ, uể oải và mệt mỏi, chỉ muốn được ngủ. Khi đã nằm ngủ thì thức ăn sẽ dồn sang một bên, vì thế tạm thời cảm thấy được thoải mái. Như vậy, đủ biết khí thăng phát không được lưu thông là do đây. Nội kinh nói, thức ăn vào vị, sau khi vị tiêu hóa xong sẽ chuyển vận những tinh khí của những thức ăn đó vào tỳ. Tỳ lại tản phát và chuyển vận tinh khí của những thức ăn đó vào phế. Sau khi uống vào vị, bệnh nhân cảm thấy như nước chảy xuống bụng dưới, bèn muốn đi tiểu ngay, là bởi tinh khí của thức uống không chuyển vận được vào tỳ, không thông đạt tới phế, cho nên hỏa của tạng tâm công kích lên trên, khiến cho người bệnh thấy miệng khô cổ khát, là do âm khí quá thịnh. Cái lý đó thật quá dễ hiểu. Huống hồ tỳ vị bị bệnh thì vùng quanh rốn sẽ có động khí, dùng tay ấn xuống sẽ thấy cơ bụng người bệnh căng cứng mà hơi đau. Nếu có những hiện tượng như trên thì đúng là tỳ vị hư, còn nếu không xuất hiện những triệu chứng như trên thì không phải vậy. Đó cũng là một cách biện luận để chứng minh rất rõ ràng. Tỳ vị không được mạnh mẽ thì hỏa không thể sinh thổ, mà ngược lại sẽ kháng cự và chống lại thổ. Như vậy tức là chỉ nhi bất chỉ, thị vi bất cập, có nghĩa là nên đền mà không đền thì gọi là bất cập. Gặp những chứng bệnh này thì dùng bạch tuộc vi quân, nhân sâm vi thần, hoàng kỳ vi thần, cam thảo vi tả, thược dược vi tả, tang bạch bì vi tả, hoàng liên vi sử. Các loại thuốc chữa phong đều có thể thẳng được thấp, hoặc có thể phối hợp với các vị thuốc ngọt và ẩm cũng được. Nếu tâm hỏa mạnh quá, lẫn vào địa vị của tỳ vị, cũng là chỉ nhi bất chỉ, thị vi bất cập, thì dùng hoàng liên vi quân, hoàng bả vi thần, sinh địa hoàng vi thần, thược dược vi tả, thạch cao vi tả, tri mẫu vi tả, hoàng cầm vi tả, can thảo vi tả. Nếu can mộc vọng hành càn rỡ, khiến cho ngực và cạnh sườn người bệnh đau tức, miệng đắng lưỡi khô, lúc phát sốt lúc rét run, lại kèm buồn nôn hay giận dữ, dễ nổi cáu, tứ chi co quắp, đại tiểu tiện khó khăn, cơ bắp thường bị chuột rút, quằn quại đau bụng vân vân, thì đó đều là những triệu chứng bất cập mà trong nội kinh nói là sở bất thẳng thừa chi. Gặp những chứng này thì nên dùng sài hồ vi quân, phòng phong vi thần, thược dược vi thần, cam thảo vi thần, nhục quế vi thần, bạch tuộc vi tả, phục linh vi tả, trư linh vi tả, trạch tả vi tả, khương hoạt vi tả, độc hoạt vi tả,
thăng ma vi sự. Ngoài ra còn những vị như Cảo Bản, Xuyên Khung, Tề Tân, Màn Kinh Tử, Bạch Chỉ, Thạch Cao, Hoàng Bá, Tri Mẫu và Hoạt Thạch đều có thể làm tả trong bài thuốc. Phế kim thụ tà là do tỳ vị hư nhược, bất năng sinh phế, có nghĩa là tỳ vị thuộc thổ, vì hư yếu không thể sinh được phế kim, cho nên mắc bệnh. Bởi thế người bệnh ho nhổ ra đờm dãi, kho khe khó thở, khí bốc ngược lên trên mà phát hèn phát suyễn, da lông không thể chế ngự được lạnh, cho nên người bệnh cảm thấy sợ lạnh sợ gió, tinh thần bạc nhược mà hay khát nước, buồn bã ủ rũ không vui, dáng người âu sầu buồn bã, cứ trông lại thấy ngậm ngùi, thì tất cả những triệu chứng đó đều do dương khí không đủ, âm khí có thừa. Trông thì tựa như chứng hữu dư mà thực ra là chứng bất túc. Gặp những chứng bệnh như trên nên dùng nhân sâm vi quân, quất bì vi thần, thanh bì vi thần để phá trệ khí, hoàng kỳ vi thần, quế chi vi tả, bạch tuật vi tả, bạch thược dược vi tả, cát cảnh dùng để dẫn thuốc, tang bạch bì vi tả, cam thảo. Ngoài ra thì 3 vị mộc hương, bình lang và ngũ vị tử đều là những vị có thể dùng làm tả để trừ khách khí. Thận thủy khinh nhờn quay lại, chống cự với thổ, như thế là thận thủy đã giảm vọng hành can rỡ, giảm chống lại kẻ đáng lẽ phải chế ngự mình. Người bệnh sẽ sinh ra những chứng như mồm chảy nước dãi, mũi chảy nước trong, hay nhổ nước bọt, đái nhiều sợ lạnh. Một khi thổ và hỏa phục thù thì cả 3 bộ mạch đều sẽ bị bệnh tà quấy nhiễu. Tất nhiên khi đó 2 chân người bệnh sẽ mềm yếu tê liệt, không đỡ nổi thân, đau dưới gót chân không đi lại được, gân cốt không có sức lực, mệt mỏi ly bì, chỉ thích được ngủ, 2 hòn giải lạnh, bụng đau âm ỉ hoặc phát mê phát hoảng, cứ chợp mắt là làm nhảm nói mê, đau vùng vai lưng và đau dọc xương sống. Gặp trường hợp này thì nên dùng can khương vi quân, bạch tuật vi thần, xuyên ô đầu vi thần, thương tuật vi tả, phụ tử vi tả nướng dùng ít, nhục quế vi tả cạo bỏ vỏ dùng ít, phục linh vi tả, trư linh vi tả, trạch tả vi sử. Mỗi khi ăn uống vào vị, tức là dạ dày, thì dương khí sẽ đi lên, tân dịch và khí sẽ vào tâm, rồi thông với phế để tràn trề sung mãn ra bì mao, rồi phát tán vào trong tất cả các kinh mạch của cơ thể. Tỳ nhờ vào khí của vị mà tưới tắm ra khắp 4 phương để nuôi dưỡng cho khí huyết được vinh nhuận. Nay vì việc ăn uống mà làm tổn hại cho vị khí, nội kinh nói khó nhọc thì tổn thương đến tỳ. Nay tỳ vị hư yếu thì tất nhiên tà khí sẽ thừa cơ lấn át để gây bệnh, mà sinh ra sốt cao thì đáng lẽ phải chú ý tới tâm hỏa mà bồi bổ cho nguyên khí của tạng tỳ. Bởi thổ do hỏa sinh ra lại kiêm tả luôn cái hỏa mạnh quá ở trong tỳ vị. Đó chính là cách chữa tiên trị kỳ tiêu, hậu trị kỳ bản vậy. Và lại, một khi thấp và nhiệt cùng câu kết lại với nhau, trong khi dương khí đã hư, dương khí hư thì không bốc lên trên được, mà khí của tỳ vị lại chảy xuống dưới vào can và thận. Vì như chỉ có mùa thu mùa đông mà không có mùa xuân mùa hạ, khí của mùa xuân chủ về thăng lên để sinh sôi, khí của mùa hạ chủ về nổi lên để ban bổ và phân phát. Trong thân người thì ứng với 2 tạng là can và tâm. Một khi khí của mùa xuân mùa hạ mà suy nhược thì âm khí sẽ thịnh. Âm khí thịnh thì dương khí sẽ không quản lý, sắp xếp và điều hành công việc được nữa.
nội kinh nói dương gốc ở âm, duy chỉ dùng những vị phong dược có vị bạc để tả cái hỏa ngấm ngầm trong âm phận, nhằm khai phát mở đường cho dương khí được thoải mái, thì không những âm khí không bị bệnh mà dương khí sẽ được sinh sôi. Người xưa dạy nếu ngay từ đầu đúng đắn, sau này đâu mắc oan khiên, chính là như vậy. Trong Thiên Tử Khí Điều Thần Luận của nội kinh nói, trời sáng thì mặt trăng mặt trời không sáng. Một khi bệnh tà đã làm tổn hại đến các khiếu, khiến cho dương khí bế tắc không thông, khí âm của đất bốc lên che mất ánh sáng, mây và sương mù không phát huy được cái tinh hoa của nó, thì ứng với hiện tượng sương sớm của trời không được giáng xuống trong con người, thì liên hệ tới hiện tượng vị hư mà bị hỏa thừa cơ lấn át vậy. Một khi tỳ vị đã bị tổn thương do nhọc mệt là bởi vì lao lực quá, thì hao khí khiến cho tâm hỏa nung nấu, làm cho huyết mạch như sôi lên. Như vậy tất nhiên huyết sẽ bị bệnh, khiến cho dương khí không được yên ổn, trong khi một mình âm hỏa bốc lên, xông vào các khiếu, thiêu đốt toàn thân. Nếu như lúc này mà các thầy thuốc lại dùng các vị thuốc ôn nhiệt để tảo tỳ, thì đã sai lầm, rồi nay lại càng mắc thêm sai lầm nữa. Vị là cái khí tiết cứng rắn của tỳ, còn tỳ lại là cái mềm mại nhu nhuận của vị. Cái thường gọi là quan hệ biểu lì chính là như vậy. Một khi ăn uống không có mực thước thì vị bị bệnh trước, rồi sau đó sẽ đến tỳ. Bởi vì tỳ không có gì để nuôi dưỡng, cho nên cũng bị bệnh theo sau. Lao khổ khó nhọc thì tỳ bị bệnh trước, không thể hành khí cho vị được, cho nên vị sẽ bị bệnh sau. Tuy rằng tỳ hoặc vị bị bệnh trước hoặc bị bệnh sau có khác nhau, nhưng bị tà khí xâm nhập thì chỉ là một. Vị là cái biển lớn của 12 đường kinh, những mạch lạc trong cơ thể, mà tất cả 12 kinh mạch đó đều nhận được khí huyết để vận chuyển đi nuôi dưỡng toàn thân. Tỳ bẩm thụ được cái mà vị đã nhận để thông hành khí huyết. Một khi tỳ vị đã hư yếu thì tà khí của 12 kinh đều nhất loạt phát sinh. Ví như vì không ăn được mà người gầy gò, thì không ăn được là bản mệnh. Mạch của bộ quan bên phải sẽ hoãn và nhược, thì hoãn và nhược là bản mạch. Nếu cả bản bộ và bản chứng đều thấy kiêm mạch huyền, lại thấy xuất hiện thêm một vài triệu chứng khác, như chân tay co quắp, đại tiểu tiện khó khăn, chuột rút cơ bắp, thì đó là do can khiến cho tỳ vị bị bệnh, nên dùng những loại thuốc theo bản kinh mà chữa, lại ra thêm những vị thuốc chữa phong để tả can an tỳ. Nếu thấy mạch người bệnh kiêm hồng, đại, hoặc thấy người bệnh xuất hiện thêm một vài triệu chứng khác như da nóng, người bệnh phiền nhiệt vật vã không yên, mặt đỏ không ăn được, người gầy gò, là do tâm khiến cho tỳ vị bị bệnh, nên dùng thuốc theo bản kinh, rồi ra thêm những vị thuốc để tả tâm hỏa. Nếu thấy mạch người bệnh kiêm phù sáp, hoặc thấy xuất hiện thêm một vài triệu chứng khác nữa như khó thở, khí bốc ngược lên mà sinh ho hen, đờm suyễn, da khô ráp không trơn nhuận, vân vân, thì mọi chứng đó là do phế gây nên bệnh, nên dùng thuốc theo bản kinh mà chữa, lại kèm thêm các vị thuốc để tả phế và bổ khí. Nếu thấy mạch trầm kiêm tề, lại thấy người bệnh dễ hoảng sợ và hay ngáp, là do thận khiến cho tỳ vị bị bệnh, nên dùng thuốc theo bản kinh, rồi kèm thêm các vị thuốc tả thận thủy và các vị thuốc để tả bớt
cái sức nóng hừng hực thiêu đốt của âm hỏa. Nội kinh nói bệnh có nghịch tòng trị hữu phản chính, trừ từ phản trị pháp, bất tu luận chi. Câu này có nghĩa bệnh có thuận chứng và nghịch chứng phép chữa thì có chính trị và phản trị. Trừ 4 phép chữa theo đường lối phản trị thì không còn gì cần phải bàn luận nữa. Dưới đó lại nói duy hữu dương minh quyết âm bất tòng, tiêu bản tòng hồ trung dã. Câu này có nghĩa duy có kinh dương minh và kinh quyết âm là không chữa theo tiêu bản mà nên trị vào khoảng giữa. Nếu cứ giải thích theo nghĩa của nội kinh thì dương minh sẽ ở bên trên, thiếu dương ở giữa và quyết âm sẽ ở bên dưới. Riêng tôi nói rằng không phải như thế. Cái giữa ở đây không phải là cái giữa của trong và ngoài, cũng không phải cái giữa của trên và dưới. Nó là một từ không có nghĩa cố định, mà chỉ muốn biết về tình hình bệnh tật của người bệnh để biết đường mà châm trước, dùng thuốc đó thôi. Thủ dương minh, túc dương minh và kinh quyết âm đều là trung khí bắt đầu được phân chia ra từ giờ Mão và giờ Dậu. Đó chính là cánh cửa của trời đất, xuân phân thu phân để phân ra âm và dương. Trong đó còn phân biệt ra thủy và hỏa khác nhau. Huống hồ kinh thủ quyết âm lại là lãnh tụ của tất cả 12 đường kinh, là nguồn gốc sinh hỏa chủ yếu trong thân thể của con người. Túc dương minh vị là cái biển lớn của 12 đường kinh, chủ việc làm cho sinh khí trong thân thể của con người được đầy đủ tươi tốt, khiến cho tất cả các kinh khác đều được bẩm thụ nguồn dinh dưỡng đó. Nếu như kinh dương minh, kinh quyết âm và một kinh bất kỳ nào đó cùng gây nên bệnh thì nên suy nghĩ cho thật cẩn thận chu đáo, rồi sau đó chọn lựa lấy phương pháp nào ổn đáng và chính xác nhất mà thi hành. Cũng giống như khi sử dụng quả cân trong một cái cân, cân một lạng hoặc một cân phải làm sao cho được chính xác. Người xưa từng nói trăm bệnh đều do tỳ vị hư yếu sinh ra. Vì thế thầy thuốc chỉ cần sơ suất một ly là sức khỏe và sinh mạng của bệnh nhân sẽ sai đi một dặm, tai họa cho người bệnh lập tức phát sinh. Giả dụ như trong tiết tháng 6 của âm lịch thì phải lập phương thuốc theo cái thời tiết nắng nóng của tháng 6, vì lúc này chủ khí đang suy mà khách khí đang vượng. Nếu cần sử phương thì dùng bài bổ tỳ vị tả, âm hỏa, thăng dương thang. Bài bổ tỳ vị tả âm hỏa thăng dương thang: sài hồ 1 lạng 5 tiền, cam thảo trích 1 lạng, hoàng kỳ vi thần 1 lạng, thương truật ngâm nước gạo cạo bỏ vỏ, thải lát thành từng phiến mỏng phơi khô, cắt nhỏ sao thơm. Khương hoạt 1 lạng, thăng ma 8 tiền, nhân sâm vi thần 7 tiền, hoàng cầm 7 tiền, hoàng liên 5 tiền, bỏ râu tẩm rượu sao, vi thần vi tả. Nếu đang là khí hậu giữa mùa hạ thì nên ra một ít thạch cao. Nếu như đã qua giữa mùa hạ thì nên bỏ thạch cao đi mà không dùng, bởi vì thạch cao tĩnh lạnh. Thêm bớt là do tự tay thầy thuốc tùy nghi quyết định. Tất cả những vị thuốc trên cắt nhỏ ra như hạt đậu, mỗi lần uống cân lấy 3 tiền đổ vào 2 chén nước sắc cạn, còn lại khoảng 1 chén thì lọc bỏ bã, uống khi nước thuốc còn đang ấm vào giữa 2 bữa ăn sáng và trưa. Trong thời gian uống thuốc thì nên ăn ít mà thức ăn phải ngon. Sau khi uống thuốc xong thì kiêng nói trong khoảng từ 2 đến 4 giờ đồng hồ. Đồng thời phải kiêng rượu, các loại bánh làm bằng thấp miến và các loại thực phẩm cay nóng thuộc họ hồi hương, vì sợ những thứ thực phẩm có tính thấp và nhiệt sẽ giúp thêm cho hỏa tà,
khiến cho nguyên khí bị tổn hại. Ngoài ra còn phải kiêng kỵ cả nước lạnh cùng những loại thực phẩm có tính mát lạnh thấm thấp và các loại trái cây, vì nếu vi phạm những điều cấm kỵ như trên thì dương khí vì thế mà không thể sinh trưởng mạnh mẽ được. Người bệnh nên ăn uống nóng và nên bồi bổ nhẹ nhàng vừa phải để hỗ trợ thêm cho dương khí mau hồi phục. Đại để là phương pháp này và bài thuốc này nhằm mục đích làm cho dương khí khởi phát và đi lên. Nếu lại cho người bệnh dùng những thứ thức ăn có tính lạnh nhạt và thấm tiết, đều là những thứ thực phẩm có tính bổ trợ cho chân âm, thì đó chính là điều cần tuyệt đối nghiêm cấm. Tuy nhiên, thầy thuốc vẫn có thể quyền biến linh hoạt mà dùng thuốc nếu thấy mạch của thận hỏa mạnh và mạch của ba mạch đốc xâm nhung cũng mạnh, thì tất phải dùng hoàng bả và tri mẫu. Sau khi tẩm rượu thì sao lên, rồi cho thêm vào trong thang thuốc sắc lên mà uống. Còn cho thêm phân lạng là bao nhiêu thì do thầy thuốc tùy theo bệnh mà châm trước, nhưng không nên uống lâu, vì tri mẫu và hoàng bả sẽ giúp cho âm khí mạnh lên mà gây tổn hại cho dương khí. Nếu người bệnh tiểu tiện đỏ hoặc khó đi thì nên cho uống thuốc để thông lợi tiểu tiện. Nếu đại tiện khó khăn thì nên dùng những vị thuốc để thông hành đại tiện. Cái này cũng do thầy thuốc tùy nghi quyền biến. Nhưng một khi thấy đại tiện hoặc tiểu tiện của người bệnh đã thông lợi được rồi là thôi ngay, không nên cho uống thêm nữa. Bệnh này và phương pháp dùng bài thuốc này tuy cần phải tuân theo phép tắc cấm kỵ về ăn uống như vậy, nhưng cái gì cần kiêng thì mới phải kiêng. Còn những thứ thực phẩm nào ăn uống được thì cứ việc ăn uống bình thường. Nếu người bệnh chỉ vì sợ bệnh quá mà lại mong cho chóng khỏi, rồi cái gì cũng kiêng tất tần tật, sẽ khiến cho vị khí không còn gì để nuôi dưỡng nữa, thì còn mong sao khỏi được bệnh đây. Thế tức là người bệnh cũng cần biết quyền biến mà linh hoạt trong ăn uống để bồi bổ cho vị khí của chính mình.